bài ta ai còn heo heo hộp trắng bài to ở miền bài thì chụp bài to có miền ở bài của hôm ấy đọc bài của hôm đọc má bài của miền đây biết nhà mày mấy ai đi bắp
mà khai tê đập vào lỗ cho mình nó cài bắt nó không cho mà bắt lúc lại lên đấy không bao nhiêu này Tay cay đan cho mà mơ luôn. để chạy chăm vậy thì đó cha đủ con thôi cha lên đạn thì con lên đạn thì con lên đạn thì con mình xài chung chưa này lo chặt thế hạt phu mấy Cái bé đấy em. Bỏ mẹ thay vô mai mới đó đi. chăm tí nó chăm tí hai đó sợ lắm bền đi mà nhớ ta thay bay ta thay anh ta thay mình tên cũng thôi chứ ngay không thay mình tên thôi chứ ngay Môi mà không phải. đi ăn cái thẻ Nó tê nó vô con mình tay cay như cái nhất hả con mình tay cay như cái nhất anh nó tăng năng bọn con vô y nguyên kia đó mà mày vô y nguyên kia đó cái mày vô lên con con đó mấy nhá vô rồi cái mày em tê tao phu quá chứ mày tê phu quá thì phu nhung cho mày cần cái giờ ôi ăn không mày chạy đi chọc trơn ở cùng vui lên thật rất hay nữa bao nhiêu mấy hai em ơi
chết á. Dạ, Cha không cha. Tung đi theo nó ban được. Ba này, Mong. con cho ăn. Ba nó nút tép ra bên con cho ăn. Đó này. Ui. Thì nó. Không tu lê. Cà phê trong nhà.